bộ phim mới của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận nổ ra, ngay lập tức dậy sóng cư dân mạng. Ở thang điểm này thì phải là 5 sao. Em đẹp hơn ánh sao, với sự tham gia của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải cuối cùng cũng đã chính thức ra mắt. Cốt truyện vừa mới phát sóng ngọt ngào quá. Hàn Đình đầy nội tiết tố, Kỷ Hành ngốc nghếch đáng yêu, hai người tình cảm, anh và em, hàm lượng đường này quả thực là vượt qua giới hạn. Sau khi yêu, Kỷ Hành đi uống rượu trong quán bar để giải tỏa nỗi buồn. Tuy nhiên, khả năng uống rượu của anh rất kém và chỉ sau một lần uống rượu đã say. Tình cờ vào lúc này, Hàn Đình, người có tình cảm với cô, lại xuất hiện. Không có gì ngạc nhiên khi Hàn Đình hách dịch trực tiếp bế Kỷ Tinh lên xe của mình, trong khi Kỷ Tinh say rượu nằm trên đùi Hàn Đình. Âm mưu này, vì tò mò, biên tập viên đã xem qua màn hợp tác đầu tiên của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải, em đẹp hơn ánh sao, để xem nó sẽ tạo ra tia lửa như thế nào, nhưng kết quả là nó ngọt ngào đến mức tôi không thể cưỡng lại được. Giúp mình với, tiếp theo, hãy cùng khám phá những cảnh nổi tiếng trong em đẹp hơn ánh sao để xem liệu có thể giải cứu tình trạng thiếu phim hay sẽ kém hiệu quả. Sáng sớm, Kỷ Tinh vui vẻ chia sẻ tin vui với mẹ mình, nói rằng sau khi dự án hoàn thành, anh sẽ có thể mua được một căn nhà và kết hôn với Sao Yi Khẩn. Thực sự, khi những câu thoại sáo rỗng và rườm rà đó xuất hiện, biên tập viên đã quyết định rằng Kỷ Tinh và Sao Yi Khẩn không thể đến được với nhau vì nam chính là Hàn Đình. Lúc này, khán giả trong tiếng nói đùa, Hứa Khải lại mong được chia tay. Đây quả thực là một duyên phận tuyệt vời. Tuy nhiên, Hàn Đình không chỉ đợi Kỷ Tinh mà còn cẩn thận chặn giám đốc Vương lên máy bay và đưa cho anh ta bằng chứng nhận hối lộ, buộc giám đốc Vương choáng váng phải đưa ra lựa chọn để tạo điều kiện thuận lợi cho việc bổ nhiệm quan chức mới của mình. Năm nay, câu chuyện niềm vui được ra mắt, nhân vật của Hứa Khải sẽ kết hôn với Yang Ji sau khi họ chia tay. Điều thú vị là cả Yang Ji và Đàm Tùng Vận đều có khuôn mặt tròn. Khá trùng hợp, kiểu tóc nhất quán quanh năm của Đàm Tùng Vận và cách trang điểm của cô ấy gần giống với Yang Ji. Họ rất giống nhau, không có gì mới mẻ và thực sự có chút thua kém. Tuy nhiên, cốt truyện về cuộc gặp gỡ đầu tiên của Kỷ Tinh và Hàn Đình 10 năm sau còn kỳ quặc hơn, với cảnh một chiếc ô tô điện đâm vào một chiếc ô tô sang trọng. Cảnh tượng này thực sự rất lỗi thời. May mắn thay, chiếc xe đạp của Kỷ Tinh không tông thẳng vào chiếc xe sang trọng của Hàn Đình. Điều này cho thấy đạo diễn, em đẹp hơn ánh sao, có rất nhiều ý đồ. Hàn Đình đang ngồi trong xe, nghe được giọng nói rất quen thuộc của Kỷ Hành. Anh ngẩng đầu lên xác nhận, đã lâu rồi anh không nghe thấy giọng nói này. Ánh mắt thật trìu mến và chân thành. Hành động nuốt nước bọt và biểu cảm không chớp mắt của Hứa Khải khiến trạng thái căng thẳng và thót tim của Hàn Đình trở nên rất chân thực và rõ ràng. Tuy nhiên, khi máy quay hướng về Kỷ Tinh đang bối rối, khán giả lại phải khiếp sợ trước khuôn mặt nhợt nhạt, không cân đối của cô. Thành thật mà nói, hãy nhìn đôi má của Đàm Tùng Vận béo bên trái và gầy bên phải, với một lỗ mũi to và một lỗ mũi nhỏ. Sau khi bước vào năm thứ 3, ngoại hình của cô ấy trông không còn đẹp nữa và ngoại hình cũng vậy sụp đổ. Nếu không nhìn vào ánh mắt say mê và trìu mến của Hứa Khải, thì hãy nhìn vào tình trạng của Đàm Tùng Vận. Nhưng sau khi xem kỹ năng diễn xuất của Hứa Khải, khán giả khó có thể đắm chìm trong màn trình diễn chiếu lệ của Đàm Tùng Vận. Hầu hết các vai diễn của Hứa Khải đều là những vị tổng thống tình cảm và độc đoán. Điều này không chỉ vì ánh mắt trìu mến ngay cả khi nhìn những chú chó mà còn vì khuôn mặt có vẻ điềm tĩnh và tê liệt của ông. Bằng cách này, cảnh Kỷ Tinh và Hàn Đình lần đầu tiên đoàn tụ đã kết thúc, trong khi Gen Ji, người phải lòng Hàn Đình, nhìn anh chằm chằm như một con hổ đói, với đôi mắt như muốn nuốt chửng anh. Phải nói rằng đạo diễn của Em đẹp hơn ánh sao đã có ý tưởng lạ lùng khi chọn CC để làm nổi bật vẻ đẹp của Đàm Tùng Vận, nhưng vẻ ngoài của CC với đôi mắt lồi và cơ bắp căng mọng lại quá rẻ tiền. Tuy nhiên, bất chấp lối trang điểm gây kinh ngạc của nữ diễn viên, Hàn Đình đập bàn một cách hống hách và hét lên, dừng lại, quay lại trang trước đi. Sau hơn 10 năm xa cách,
Hàn Đình và Kỷ Tinh đã đoàn tụ. Hàn Đình hiểu rõ lẫn nhau, liếc mắt liền nhận ra PPT này là do Kỷ Tinh làm, đó là sự hiểu biết ngọt ngào và ngầm hiểu. Bằng cách này, Hàn Đình và Kỷ Tinh đã mở ra khoảnh khắc tuyệt vời khi lần đầu tiên nhận ra nhau, đích thân. Tuy cốt truyện có chút xa vời nhưng lại phù hợp với sở thích buôn chuyện của khán giả. Thành thật mà nói, đôi mắt cố định của Kỷ Tinh, vẻ mặt ngạc nhiên và tràn đầy niềm vui đã thu hút khán giả di chuyển chiếc ghế nhỏ của họ để xem cuộc vui. Sau khi Kỷ Tinh nhận ra Hàn Đình tỏ ra bình tĩnh và thờ ơ, nhưng đôi môi mím lại vô tình bộc lộ sự phấn khích bên trong. Thành thật mà nói, kỹ năng diễn xuất của Hứa Khải rất chân thành, ánh mắt trìu mến nên nhìn gì cũng tràn ngập tình cảm. Ngoài Chen Xiao và Chu Y Long, anh ấy là diễn viên khiến biên tập viên ngạc nhiên nhất. Phải thừa nhận rằng trong cốt truyện Em đẹp hơn ánh sao, mối tình thầm kín giữa Hàn Đình và Kỷ Tinh thường xuyên được lan truyền. Những cảnh quay về kỹ năng diễn xuất đỉnh cao của cả hai liên tục được trình chiếu. Đặc biệt là sau khi Kỷ Tinh giải thích xong PPT, Hàn Đình dường như thản nhiên vỗ tay. Âm thanh nhịp nhàng và nặng nề không chỉ chạm đến trái tim và đôi mắt của Kỷ Tinh mà còn chạm đến trái tim của khán giả. Ngoài ra, Kỷ Tinh, người đã tan sở và đang trò chuyện vui vẻ, ngay lập tức thể hiện sự thận trọng của cấp dưới khi trả lời cuộc gọi từ lãnh đạo. Sau khi nhận được cuộc gọi từ Gen Z, quá trình này vô cùng chân thực và tự nhiên. Đàm Tùng Vận diễn giải một cách sinh động tâm lý của cấp dưới tại nơi làm việc, cơ thể cô ấy co rúm lại, giọng nói trầm thấp và trong lòng tràn đầy sợ hãi, thật ấn tượng. Tuy nhiên, Kỷ Tinh xuất hiện với lớp trang điểm đậm, nhìn thật sự không chịu nổi. Đôi bàn tay khô héo của cô, kết hợp với lối trang điểm không phù hợp của người lớn trên khuôn mặt trẻ con, trông vô cùng mâu thuẫn và gây sốc. Kỷ Tinh nhận được lệnh của Gen Z phải mặc quần áo và đi ăn tối vào buổi tối, nhưng cô quá ngây thơ đến nỗi lầm tưởng rằng sếp sắp thăng chức cho cô. Trong lòng cô tràn ngập niềm vui, may mắn thay, Kỷ Tinh khá thông minh. Chưa quyết định được, cô lập tức gọi điện cho Lily, một nhân viên bán huy chương vàng, hy vọng rằng cô có thể giúp giải quyết tình thế khó xử. Nhìn thấy Lily mím môi cười mà không nhìn thẳng, biên tập viên không khỏi đoán rằng Heroickson có lẽ đã cười. Đàm Tùng Vận trang điểm thực sự xấu, nhìn không chịu nổi. Thành thật mà nói, nếu nữ chính là Lily xinh đẹp và quyến rũ thay vì Đàm Tùng Vận lỗi thời với ngoại hình không thay đổi thì chắc chắn sẽ thú vị hơn khi xem. Nữ chính gợi cảm, quyến rũ và đa tình cùng vị CEO máu lạnh, cô bé kém hấp dẫn và vị CEO hống hách, chỉ cần tưởng tượng ra hình ảnh này trong đầu cũng cảm thấy thú vị và mới lạ. Kỷ Tinh giao lưu vào ban đêm, không những không được thăng chức mà còn suýt bị khách hàng lợi dụng. Âm mưu này dùng đủ loại thủ đoạn để thúc đẩy mối quan hệ giữa nam nữ chính. Thật là đẫm máu. Thành thật mà nói, mặc dù Hàn Đình do Hứa Khải thủ vai thường vô cảm nhưng cách anh mím môi không dám nhìn thẳng vào mắt cho thấy anh đang đầy ghen tị và tức giận. Lúc này, hãy nhìn vào những đường nét khuôn mặt mang tính biểu tượng của Đàm Tùng Vận, người có khuôn mặt tự nhiên và sexy, người có nét đẹp y học rõ ràng. Biên tập viên cuối cùng cũng hiểu được lý do tại sao Hàn Đình đã thầm yêu Kỷ Tinh hơn 10 năm nhưng lại không có thiện cảm tốt với Gen Z. Kỷ Tinh từng nói, tôi không phẫu thuật thẩm mỹ. Mặt khác, khuôn mặt silicon của Sisi thực sự rất đáng sợ. Quả táo của cô ấy trông giống như miếng trám silicon và khuôn mặt của cô ấy đã bị biến dạng do phẫu thuật thẩm mỹ quá mức, thật đáng sợ. Ngược lại, vẻ ngoài của Đàm Tùng Vận với cơ quả táo bụ bẫm, cằm chữ V và nếp gấp mũi tự nhiên lại dễ đi vào lòng khán giả hơn, khiến hình ảnh cô bé chưa bao giờ lớn của cô ăn sâu vào lòng người. Sau khi xem cốt truyện mới nhất của Em đẹp hơn ánh sao, tôi cảm thấy tuy cốt truyện có hơi sáo rỗng nhưng đường tình cảm giữa Hàn Đình và Kỷ Tinh lại đặc biệt ngọt ngào và tự nhiên. Ngay cả khi Kỷ Tinh không thể về nhà vì trời mưa to, làm thêm giờ và bị đối xử bất công,
Hàn Đình vẫn xuất hiện một cách bảnh bao. Cảnh tượng này đã trực tiếp chạm đến trái tim của người biên tập, như thể người tình trong mộng của anh đã đến. Ở đoạn cao trào của tình tiết, em đẹp hơn ánh sao, câu nói 10 năm trôi qua nhưng bạn vẫn không thay đổi nhiều của Hàn Đình cực kỳ dễ lây lan và có tác dụng giật gân. Bạn có đang theo dõi Em đẹp hơn ánh sao không? Đàm Tùng Vận và Hứa Khải lần đầu hợp tác có khiến bạn cảm thấy sảng khoái không? Chào. Đôi mắt của Hứa Khải tràn đầy tình cảm, đơn giản là vô song và vô cùng mê hoặc.